Năm 1974, cả Sài Gòn sôi sức, 10 cao thủ Hồng Kông đặt chân tới, mang theo lời thách đấu nảy lửa. Sư đệ Lý Tiểu Long và 9 cao thủ Hồng Kông thảm bại tại Sài Gòn 1974. Năm 1974, giữa lòng Sài Gòn hoa lệ, một sự kiện võ thuật chấn động Đông Nam Á đã diễn ra. Báo chí thời đó gọi nó là Kỳ đài Sài Gòn, cuộc đại chiến Việt-Hồng Kông. Khi Sài Gòn rung chuyển bởi lời thách đấu từ Hồng Kông, những năm trước 1975, các võ đài ở Sài Gòn cực kỳ sôi động. Từ quyền Anh, võ tự do cho đến võ cổ truyền, đầu đầu cũng vang tiếng trống, tiếng hò reo và cả máu đổ. Cuối năm 1974, giới tài phiệt người Hoa ở chợ lớn gửi lời thách đấu. 10 cao thủ Hồng Kông muốn sang Việt Nam đại náo võ đài tinh võ. Trong đó, có một cái tên khiến mọi người bàn tán. Tiểu Lâm Vúc, sư đệ của huyền thoại Lý Tiểu Long, học trò Diệp Vấn. Họ được quảng bá rầm rộ khắp nơi, áp phích dán đầy đường Nguyễn Trãi. Võ sĩ Hồng Kông đại náo chợ lớn. Người dân Sài Gòn háo hức, vé được bán trước cả tháng. Báo Thao Trường, Nguồn Sống, Nhật báo Sài Gòn Mới, ngày nào cũng có tin về 10 võ sĩ đến từ xứ Cảng Thơm. Võ sĩ Việt sẵn sàng nghênh chiến. Phía Việt Nam, Tổng cục Quyền thuật nhanh chóng tuyển chọn những võ sĩ tinh nhuệ nhất. Trần Cường, đương kim vô địch Việt Nam. Thạch Sơn, Thạch Xanh, hai võ sĩ Khmer Nam Bộ của võ đường Trần Siêu. Trần Bình Long, đại diện võ đường Phạm Văn Chí, Gò Công. 10 gương mặt, 10 niềm tự hào. Họ không có danh tiếng như Lý Tiểu Long, nhưng có thứ mà không ai khác có được, ý chí của người Việt. Tranh cãi từ trước khi thượng đài. Trong buổi cân ký, Tiểu Lâm Vúc nhìn đôi găng tay 8 ounce và nói bằng tiếng Anh. Quá to, đánh bằng găng này không đủ sát thương. Ban tổ chức chiều lòng, đổi sang găng nhỏ hơn, loại từng dùng từ thập niên 60. Không ai ngờ, chính quyết định đó khiến họ phải trả giá đắt. Trận mở màn, thất bại trong danh dự. Trận đầu tiên, Trần Cường lập một võ sĩ Hồng Kông cùng hạng cân. Đối thủ xông lên như sấm sét, trong khi Trần Cường thận trọng phòng thủ. Khán giả người Hoa chiếm 4/5 khán đài, reo hò van trời mỗi khi võ sĩ Hồng Kông ra đòn. Nhưng chỉ trong một khoảnh khắc nhập nội, Trần Cường tung cú đấm trời giáng. Đối thủ ngã gục xuống sàn. Tiếng chuông vang lên đúng lúc cứu anh ta khỏi knock out. Sau hiệp đầu, phía Hồng Kông xin đổi lại găng to hơn, viện cớ võ thuật cần nghệ thuật, không nên quá bạo lực. Trận đấu tiếp tục, và dù Trần Cường đánh hiệu quả hơn, ban trọng tài vẫn xử anh thua điểm. 9 trận còn lại, cơn bão mang tên Việt Nam. Các võ sĩ Việt ngồi dưới khán đài chứng kiến tất cả. Họ hiểu ngay rằng võ thuật trong phim khác xa với võ trên đài. Từ trận thứ 2 trở đi, không còn ai nhu nhường. Võ sĩ Việt tấn công như vũ bão. Những đòn trỏ, gối, giò lái, lên gối, tạt sơn, vang dội. 1, 2, 3, đến 9 võ sĩ Hồng Kông đều lần lượt thất bại. Khán đài người Hoa im lặng, không còn tiếng hò reo, chỉ còn những ánh mắt sững sờ. Trận cuối cùng, sư đệ Lý Tiểu Long gục ngã. Tiểu Lâm Vúc bước ra trong tiếng trống dồn dập, áo đen, ánh mắt lạnh, đôi tay nhanh như điện. Đối thủ của anh là Thạch Sơn, võ sĩ Khmer gan góc, cơ thể rắn như đồng. Hiệp 1, Tiểu Lâm Vúc áp đảo, ba cú nhật tự xung quyền dồn dập trúng ngực, khiến Thạch Sơn ngã nhào. Khán giả lại reo vang. Nhưng sang hiệp 2, Thạch Sơn thay đổi chiến thuật. Anh giữ khoảng cách, di chuyển theo đường vòng, chờ đợi thời cơ. Khi Tiểu Lâm Vúc lao lên, anh xoay người tung cú đá giỏ lái, nhanh như chớp, chính xác như dao. Bốp! Âm thanh rợn người vang lên. Tiểu Lâm Vúc ngã gục xuống sàn, sùi bọt mép, bất tỉnh. Cả khán đài chết lặng vài giây, rồi nổ tung tiếng reo hò. Một cú đá, một khoảnh khắc, huyền thoại Hồng Kông gục ngã tại Sài Gòn. Danh tiếng võ sĩ Việt. Kết thúc 10 trận đấu, Hồng Kông chỉ thắng duy nhất trận mở màn, với kết quả còn gây tranh cãi. Còn lại, 9 trận toàn thắng thuộc về các võ sĩ Việt. Kỳ đài đó dạy cho chúng tôi một bài học. Trên phim ảnh, võ thuật là nghệ thuật, còn trên võ đài, đó là sinh tử thật sự. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn luôn thành công và hạnh phúc.
Xin chào và tạm biệt.